Người ta vẫn thường ví von con đập này như một con quái vật bê tông khổng lồ đang nằm ngửa chắn ngang dòng sông lớn bậc nhất châu Á. Nhưng để con quái vật này không bị dòng nước đẩy trôi, các kỹ sư Trung Quốc đã thiết kế một khối kiến trúc phình to một cách cực đoan từ trên xuống dưới, tạo thành hình thang siêu vuông siêu dày. Nhìn từ xa chẳng khác gì một ngọn núi nhân tạo sừng sững ghim chặt vào lòng đất. Thành đập Tam Hiệp lớn cỡ nào? Hãy bắt đầu từ điểm cao nhất của con đập, nơi người ta gọi là mặt đỉnh đập. Tưởng tượng cái bờ trên cùng ấy, nơi các kỹ sư đi lại kiểm tra, rộng tới con số đáng kinh ngạc đó khoảng 40 mét. 40 mét nghĩa là gì? Nghĩa là nó đủ rộng để người ta sơn vạch, chia làn và mở hẳn một con đường cao tốc 4 làn xe chạy thênh thang mà hai bên vẫn còn dư đất làm vỉa hè cho khách du lịch đi bộ ngắm cảnh. Đứng trên đỉnh đập, nếu nhìn sang hai bên cánh, bạn sẽ thấy một dải bê tông chạy dài tít tắp đến tận đường chân trời với tổng chiều dài khoảng 2,5 km. Từ vị trí của đỉnh đập lộng gió, nếu bạn tò mò ngó đầu xuống phía dưới chân đập, cảm giác chóng mặt sẽ lập tức ập đến vì khoảng cách từ đỉnh xuống đáy dao động từ 181 đến 185 mét, tương đương với chiều cao của một số tòa văn phòng khoảng 60 tầng hiên ngang giữa lòng thành phố. Thế nhưng điểm mấu chốt tạo nên sức mạnh vô địch của đập Tam Hiệp không nằm ở chiều dài hay chiều cao mà lại nằm ở phần khuất sâu giữa lòng nước, đó chính là phần chân đập. Càng đi xuống, con đập càng phình to một cách khủng khiếp và khi chạm đến tầng đáy, độ dày của nó đạt đến con số không tưởng là khoảng 115 mét. Nghĩa là nếu chúng ta lật ngang con đập, phần đáy của nó có thể chứa vỏn vẹn cả một trận cầu đỉnh cao từ cầu môn bên này sang cầu môn bên kia, bao gồm cả hai khu vực phòng cấm địa. Chính độ dài chân đập sừng sững như một pháo đài này mới là bệ đỡ vững chắc nhất, giúp siêu công trình có thể gồng gánh áp lực từ một hồ chứa khổng lồ có dung tích siêu lớn. Và chính sự chênh lệch khủng khiếp giữa độ dày đỉnh đập 40m và chân đập 115m đã tạo nên một hình khối vững chãi đến mức cực hạn. Sự tính toán này không phải là một sự ngẫu hứng kiến trúc để làm đẹp cho dòng sông, mà nó là một lời giải đáp hoàn hảo cho những bài toán vật lý hóc búa nhất về áp lực chất lỏng mà con người từng đối mặt. Sự đồ sộ này dẫn chúng ta đến với một câu hỏi tò mò kế tiếp. Đó là tại sao các kỹ sư phải tốn công, tốn của làm cái phần đáy dày một cách điên rồ đến như vậy, và nguyên lý khoa học nào đang ẩn giấu đằng sau khối bê tông dày bằng cả sân bóng đá này. Để hiểu được độc chiêu thiết kế của các kỹ sư khi xây đập Tam Hiệp thì cần phải hiểu rằng càng xuống sâu áp suất nước càng lớn. Khi các bạn lặn xuống hồ bơi, càng xuống sâu thì hai tay cảm thấy đau nhức, tức ngực vì bị một áp lực vô hình đè nén. Đối với một hồ chứa siêu to khổng lồ như của đập Tam Hiệp, quy luật này hoạt động với một quy mô tàn phá tột độ. Ở sát mặt nước, áp lực mà dòng nước tác dụng vào thành đập hầu như bằng không hoặc rất nhỏ. Nhưng cứ mỗi mét lặn sâu xuống dưới, áp lực ấy lại nhân lên gấp bội. Đến khi chạm vào đáy hồ ở độ cao hơn 100 mét, áp lực nước đẩy vào thân đập lúc này trở nên vô cùng kinh hoàng. Nó sẵn sàng bẻ gãy, nghiền nát hay thổi bay bất kỳ bức tường nào nếu bức tường đó có kết cấu mỏng hoặc là không đủ vững chãi. Khi trọng lượng khổng lồ của hàng chục triệu tấn bê tông hướng thẳng xuống tâm trái đất, nó tạo ra một lực ma sát vĩ đại giữa đáy đập và nền đá gốc bên dưới. Lực ma sát này lớn đến mức dòng nước dù có hung hãn đến đâu, có đẩy mạnh thế nào đi chăng nữa cũng không thể làm con đập bị xê dịch dù chỉ là 1mm. Chứ đừng nói đến chuyện lật nhào được khối kiến trúc đồ sộ này. Vậy thì con đập phải được xây ở một chỗ cực kỳ vững chãi phải không nào? Và để tìm ra câu hỏi này, người ta đã phải khảo sát rất kỹ và chọn vị trí xây đập Tam Hiệp tại khu vực Tam Đấu Bình, nơi có một nền địa chất cực kỳ lý tưởng với tầng đá granite nguyên khối nằm sâu dưới lòng sông. Các công nhân đã phải bóc tách, cạo sạch hàng triệu tấn đất đá, bùn cát lỏng lẻo để lộ ra lớp đá granite cứng như thép này. Sau này mới tiến hành khoan sâu và đổ những mẻ bê tông bóng đầu tiên. Thân đập dày 115m kết hợp với nền đá granite kiên cố đã tạo thành một khối thống nhất, biến đập Tam Hiệp trở thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Nhưng để nhào nặn được một hình thang khổng lồ, dày dặn và kiên cố như vậy, người ta phải ném vào lòng sông Trường Giang những khối vật liệu khổng lồ đến mức nào? Đó lại là một chương ly kỳ khác của những con số, nghe xong đã cảm thấy choáng váng đầu óc. Khi lật lại những cuốn nhật ký công trình của dự án thế kỷ này, bất kỳ ai cũng phải ngả mũ thán phục trước khối lượng vật tư khổng lồ mà người Trung Quốc đã đổ về đây để xây đập. Đầu tiên phải kể đến bê tông, thứ vật liệu cốt lõi làm nên da thịt của con đập. Tổng khối lượng bê tông được sử dụng cho đập Tam Hiệp đạt đến kỷ lục là 27,2 triệu mét khối. Con số này lớn đến mức nếu chúng ta đem toàn bộ lượng bê tông đổ thành một bức tường dài 1 mét, cao 1 mét, thì bức tường đó đủ dài để chạy cuốn một vòng quanh toàn bộ đường xích đạo của trái đất. Để trộn và đổ một lượng bê tông khổng lồ như vậy liên tục trong nhiều năm trời, các kỹ sư phải thiết kế một hệ thống dây chuyền băng tải và hậu cần khổng lồ hoạt động không ngừng nghỉ bất kể ngày đêm và mưa nắng.
Nhưng bê tông thôi thì chưa đủ. Con đập muốn có độ dẻo dai, chống chọi được những trận động đất dữ dội hay áp lực uốn cong của dòng nước thì bắt buộc phải có một bộ khung xương bằng thép cực kỳ vững chắc bên trong. Người ta phải dùng đến 463.000 tấn thép gia cố để đan thành những lưới thép dày đặc trước khi đổ bê tông đè lên. Để so sánh thì khối lượng thép này tương đương với sức nặng của 63 cái tháp Eiffel ở Paris cộng lại, hoặc đủ để chế tạo hàng chục chiếc siêu hàng không mẫu hạm cỡ lớn chạy trên đại dương. Sự kết hợp giữa hàng chục triệu khối bê tông và hàng trăm ngàn tấn thép đã tạo ra một khối lượng tổng thể khổng lồ, biến đập Tam Hiệp trở thành một thực thể siêu nặng đè chặt lên lớp vỏ của trái đất. Thế nhưng, để đổ bê tông ở đây cũng lại là một chuyện không dễ, bởi vì sợ bê tông sinh nhiệt. Khi bạn trộn xi măng với nước, một phản ứng hóa học gọi là quá trình thủy hóa sẽ xảy ra và nó sinh ra một lượng nhiệt rất lớn. Nếu các bạn đổ một cột bê tông nhỏ ở nhà thì lượng nhiệt này dễ dàng thoát ra ngoài không khí. Nhưng ở đây với một khối bê tông dày như vậy, to như vậy, khủng như vậy thì chênh lệch nhiệt độ có thể lên đến hơn 70 độ C, trong khi lớp bê tông bên ngoài tiếp xúc với không khí lạnh lại có nhiệt độ thấp hơn nhiều. Sự chênh lệch khủng khiếp giữa bên trong và bên ngoài làm cho khối bê tông co giãn không đều, dẫn đến việc xuất hiện các vết nứt toác ngay từ bên trong lòng đập. Đối với một con đập thủy điện, một vết nứt nhỏ bằng ngón tay dưới áp lực nước kinh hoàng cũng có thể biến thành một thảm họa. Để giải quyết bài toán nhiệt độ nhức óc này, các kỹ sư Trung Quốc đã phát minh ra những độc chiêu giải nhiệt có 102. Họ xây dựng những nhà máy sản xuất đá lạnh khổng lồ ngay tại công trường. Thay vì dùng nước thường để trộn bê tông, họ dùng nước đá lạnh để kìm hãm sự phản ứng tỏa nhiệt ngay từ ban đầu. Chưa dừng lại ở đó, bên trong những cái khuôn đúc bê tông dày đặc lưới thép, người ta còn luồn lách hàng ngàn cây số đường ống nước bằng kim loại. Khi bê tông được đổ vào, nước lạnh sẽ được bơm chạy liên tục xuyên qua các đường ống này, giống như hệ thống tản nước trên két làm mát của xe ô tô, giúp hút toàn bộ nhiệt lượng từ lõi sâu của khối bê tông ra ngoài. Nhờ chiêu tản nhiệt kỳ công đó, khối bê tông dài 115 m của đập Tam Hiệp mới có thể đông kết một cách hoàn hảo, đặc quánh, mịn màng và không có một vết nứt vi mô nào, đảm bảo tuổi thọ lên đến hàng trăm năm. Sau khi đã hoàn thành việc xây dựng con đập vững như bàn thạch và tích đầy nước vào hồ chứa, thì có một hiện tượng mang cấp độ vũ trụ đã xảy ra. Khi hồ chứa Tam Hiệp tích đầy, một khối lượng chất lỏng khổng lồ tương đương 42 tỷ tấn đã bị nhấc bổng lên và dịch chuyển ra khỏi tâm của trái đất so với vị trí ban đầu của dòng sông. Hiện tượng này trong vật lý được gọi là thay đổi mô men quán tính của trái đất. Kết quả là tốc độ tự quay quanh trục của hành tinh chúng ta bị chậm đi mất khoảng 0,06 micro giây, tức là khoảng 1/1000 giây. Con số này là cực kỳ nhỏ bé và con người không thể cảm nhận bằng giác quan thông thường, nhưng nó là một minh chứng đanh thép, một bằng chứng sống động cho thấy sức mạnh công trình của con người đã vượt qua mức độ cải tạo cảnh quan thông thường, chạm đến mức làm thay đổi cả những thông số vật lý của cả một hành tinh xanh. Con đập với phần đáy dày bằng một sân bóng đá ấy không chỉ đơn thuần là một bức tường giữ nước, mà nó đã trở thành một biểu tượng vĩ đại cho ý chí, trí tuệ và khát vọng chinh phục thiên nhiên của con người. Nó đứng vững vàng trước thời gian và dòng chảy của bão tố. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh.